5 từ lóng tiếng Anh. Phần 2. Video được tài trợ bởi Troy trong PowerPoint. Number 5. Hungry. Đói và bực. Hungry. Angry. Hungry. Đói. Bực. Number 4. Shook. Sốc, bất ngờ. I was shook to hear that you had a boyfriend. Tôi đã bị sốc khi nghe em đã có bạn trai. Number 3. Flex. Khoe trương. Don't be flexing on me by that money. Đừng có khoe trương với tôi bằng tiền đó. Number 2. Cap. Ba xạo. Stop capping. I know you're lying. Đừng có xạo nữa. Mình biết bạn đang nói dối. Number 1. Ditch. Chia tay, đá. My girlfriend just ditched me. Bạn gái tôi mới chia tay tôi. Thanks for watching.